Chị chồng tôi là một blogger ăn uống. Sau khi mang thai, chị ấy vẫn mỗi ngày ngấu nghiến hàng tá đồ ăn ngoài. Tôi khuyên chị ấy rằng có thể sẽ dẫn đến nguy cơ máu nhiễm mỡ. Nhờ sự khuyên nhủ của mẹ chồng và em chồng, cuối cùng chị ấy cũng dừng livestream và sinh con an toàn. Nhưng sau đó, nhìn thấy những blogger cùng thời có hàng triệu fan, kiếm tiền đầy túi, chị ấy ghen tức mà cố tình lái xe đâm tôi chết. Khi tôi mở mắt ra, chị chồng tôi đang há miệng ăn ngấu nghiến một đồ lẩu cay. Bên cạnh là một đống hộp đồ ăn ngoài đã vứt lăn lóc. Sao còn ngồi đó? Không biết ý một chút à? Mau mang đồ ăn ngoài vào cho chị con đi. Tôi lập tức bê đống đồ ăn ngoài đó, bước vào phòng. Trong phòng, Viên Hồng Anh đang ăn ngấu nghiến, vừa nhai vừa nói chuyện trước máy quay. Tôi từ nhỏ đã ăn khỏe rồi, hôm qua lại phát hiện có thai. Bây giờ là một người ăn bù cho hai người, lại càng ăn khỏe hơn. Ăn mãi không no. Ăn đi. Tôi muốn xem lần này không có lời nhắc của tôi. Chị làm sao sinh con an toàn. Chúc mừng, lại thêm 5 fan nữa rồi. Chưa đầy một lúc, khi Viên Hồng Anh chưa kịp ăn xong và dừng livestream, mẹ chồng tôi đã đi vào, kéo tôi ra ngoài. Tôi nghĩ một chút, chị con cứ ăn đồ ăn ngoài như thế, không chỉ không tốt cho sức khỏe, mà còn tốn tiền. Con bây giờ làm việc tự do mà. Hay là đến làm cơm cho chị con luôn đi. Chuyện này là sao chứ? Chẳng lẽ việc tôi tái sinh đã gây hiệu ứng cánh bướm? Kiếp trước đâu có chuyện này. Hơn nữa, lúc này, mẹ chồng tôi lẽ ra còn chưa biết chuyện Viên Hồng Anh mang thai mới đúng. Mẹ, con tuy làm nghề tự do, nhưng nào là vẽ minh họa, nào là đi review quán xá, rồi còn dọn dẹp nhà cửa và nấu ăn cho chồng. Bận đến mức quay cuồng, không nói chuyện khác. Chỉ vì muốn xem kết cục của chị ta Viên Hồng Anh. Chuyện này tôi nhất quyết không nhận lời. Đương nhiên, chúng tôi sẽ không để con làm không công đâu. Cho con 1,0 cũng là để phụ thêm chi phí sinh hoạt, không phải sao? Mẹ đừng làm khó con nữa. Vấn đề này không phải chuyện tiền bạc. Thật sự con không có thời gian. Mọi người còn để con làm livestream không đây? Không biết nhà mình cách âm kém à? Với lại, mẹ nghĩ gì thế? Em ấy nấu ăn kiểu gì? Toàn là rau luộc nhạt nhẽo, không dầu không mỡ, ăn dở chết đi được. Thật sao? Chị Hồng Anh nói đúng đấy. Làm ăn uống trực tuyến thì phải đầy đủ màu sắc, hương vị và cả chất lượng. Phải nhiều dầu, nhiều muối, nhiều cay và nhiều ngọt. Để nhìn vào ai cũng thèm thuồng mới được. Cái này thì con chịu không làm nổi. Thấy tôi và chị Hồng Anh đều không đồng ý, mẹ chồng nhìn tôi hồi lâu, rồi kéo Viên Hồng Anh sang một bên, thì thầm nói chuyện gì đó. Hành động kỳ lạ này khiến tôi càng thêm bất an. Mọi lời nói và hành động của hai người hoàn toàn khác với kiếp trước. Chẳng lẽ mẹ chồng tôi cũng tái sinh sao? Không thể nào. Để xác minh phỏng đoán của mình, nhân lúc hai người còn đang rì rầm, tôi vội vàng đặt chiếc máy ghi âm mang theo bên mình trong phòng ngủ. Sau đó, tôi lập một tài khoản mới, để lại bình luận trong phần livestream của Viên Hồng Anh. Chị ơi, em là fan mới của chị, cũng là y tá ở bệnh viện. Vừa xem livestream nghe chị bảo mình đang mang thai. Em muốn nhắc chị chú ý sức khỏe. Bây giờ tỷ lệ máu nhiễm mỡ ngày càng cao đấy. Khi mẹ chồng và Viên Hồng Anh trò chuyện xong đi vào, tôi giả vờ đang dọn dẹp đồ ăn ngoài trên bàn cho chị ấy. Vô tình nhìn lên màn hình điện thoại trên bàn, tôi bật thốt lên kinh ngạc. Ôi trời, chị ơi, livestream của chị vẫn chưa tắt à? Có người để lại bình luận kìa. Đây có phải bình luận đầu tiên của chị không? Bình luận đầu tiên gì chứ?
Chị Sơn đã có rất nhiều bình luận rồi. Để chị xem. Viên Hồng Anh vui vẻ chạy đến. Nhưng đôi môi đang mỉm cười của chị ấy dần dần hạ xuống khi đọc rõ bình luận đó. Hôm nay đến đây thôi nhé. Mọi người mai gặp lại. Ba, không đúng lắm. Kiếp trước, khi vừa nghe nói đến bệnh mỡ máu, chị dâu lớn đã luôn coi thường không thèm để tâm. Chị ấy là một người phát trực tiếp ăn uống. Ngay cả khi mang thai vẫn ăn đủ thứ đồ ăn nhanh mỗi ngày. Kiếp trước, tôi đã khuyên bảo chân thành. Nhưng cuối cùng, sau khi sinh con thuận lợi, chị ấy lại lái xe tông chết tôi, sống lại một đời. Tôi quyết không khuyên nữa. Tin nhắn đầu tiên này nói gì thế? À, một fan mới. Cũng không nói gì nhiều. Chị động viên khi thấy phản ứng của mẹ chồng hoàn toàn khác so với kiếp trước. Tôi gần như chắc chắn suy đoán của mình là đúng. Mẹ chồng tôi cũng đã tái sinh. Để tận mắt chứng kiến kết cục của Viên Hồng Anh, tôi quyết định tạm thời quan sát. Hôm sau, tìm được cơ hội, tôi lấy mấy ghi âm đã đặt trong phòng ngủ hôm qua ra, thay bằng một cái mới, rồi đặt lại vào chỗ cũ. Vừa mở máy, tôi đã nghe thấy cuộc đối thoại thế này. Mẹ đi một nước cờ sai rồi. Nếu muốn biết nó có tái sinh hay không, mẹ không nên phá vỡ quỹ đạo của kiếp trước. Bây giờ thì hay rồi. Chúng ta lại không thể xác định được hành động khác lạ của nó. Là vì tái sinh, hay vì sự can thiệp của mẹ? Đúng như tôi đoán mà. Hâm ôm, chẳng phải lỗi của con sao? Kiếp trước, con tông chết nó làm gì? Dù nó có làm sai, cũng khó tìm được cô con dâu nào dễ dạy bảo như thế. Con không biết đâu. Kiếp trước em trai con cưới một con hổ cái mộc Tiểu Lâm. Nó khó đối phó thế nào đâu. Những chiêu mà em trai con dùng để đối phó Hứa Ngọc Hân đều bị con hổ cái đó áp dụng lại lên em trai con. Việc nhà thì một chút cũng không làm. Chịu đựng còn giỏi hơn hai mẹ con mình. Đất bụi dày đến 2 tấc. Rác chất đống khắp nơi cũng không thèm ngó. Em trai con nó nói như vậy. Mục Tiểu Lâm còn nói nhìn thì thấy sạch mà khỏi dọn. Chịu đựng còn giỏi hơn mẹ và con. Là cô ấy đúng không? Thế cô ta có biết nấu ăn không? Cô ấy chứ còn gì nữa. Biết nấu á? Mẹ thấy ngay cả cửa bếp cô ta còn chưa mở bao giờ. Chỉ cần nhà không nấu là ra ngoài ăn nhà hàng. Tiền thì chẳng phải tiền của chồng và em cô ta sao? Chắc chắn là không phải rồi. Mẹ cũng chẳng đến mức ngay khi tái sinh đã phải xác nhận. Xem Hứa Ngọc Hân sống chết thế nào. Thấy cô ta sống tốt, mẹ rất vui mừng. Nên muốn bảo cô ta làm việc này việc kia. Nghe cuộc đối thoại của hai người này, lúc này tôi mới hiểu ra những biểu hiện kỳ lạ của chồng tôi, Viên Hoàng. Ví dụ trước khi cưới thì rất siêng năng, nhưng sau khi cưới thì lười hết chỗ nói. Nhà bẩn hay bừa bộn thế nào, anh ta cũng coi như không thấy. Thật tinh danh, người không chịu nổi lúc nào cũng là tôi. Rồi lâu dần, việc nhà trở thành thói quen của tôi. Giờ đây, sau khi nghe bà mẹ chồng than phiền về con dâu sau này, tôi cuối cùng cũng cảm thấy được chút thoải mái. Đáng đời, cho bà đổ oan lên đầu tôi. Cho gia đình bà tông chết tôi. Đúng là ác giả ác báo. Mụ đàn bà đó không chỉ lười và tham ăn, còn biết đánh nhau nữa. Thôi nào mẹ, chuyện của kiếp trước rồi. Nhắc lại làm gì? Hay là mẹ nghĩ xem làm sao kiểm tra, xem Hứa Dĩ Hạ có phải cũng tái sinh không? Nếu phải thì làm sao? Được, mẹ cũng không biết nữa. Hay mai hỏi cậu em con đi. Sau đó, hai người họ nói chuyện cũng rất nhiều. Toàn những thứ chẳng quan trọng. Xem ra họ không nhắc gì đến chuyện trong phòng ngủ.
Tôi thu lại máy ghi âm, rồi mới đi về nhà. Vừa đi vừa đăng nhập vào tài khoản mới lập hôm qua. Ban đầu định xóa tài khoản, nhưng phát hiện ra có một tin nhắn riêng. Viên Hồng Anh cả nhà đáng chết. Tôi khuyên cô đừng xen vào nhân quả của người khác. Có ý gì đây? Viên Hồng Anh còn có một kẻ thù nữa sao? Hơn nữa, người này rất có thể còn căm hận nhà họ Viên hơn cả tôi. Nghĩ vậy, tôi vội vàng mở thông tin cá nhân của đối phương, nhưng không tìm được bất kỳ thông tin hữu ích nào. Cuối cùng, tôi chỉ nhắn lại 2 chữ đừng lo rồi về nhà. Cô đi đâu từ sớm vậy? Giờ mới chịu về hả? Ông, tôi vốn còn đang nghĩ lý do để ly hôn. Quả thật tự nhiên giờ lại có cớ để ly hôn rồi. Viên Hoàng, tôi nhìn anh lâu lắm rồi. Ly hôn đi, anh cút ra khỏi đây ngay.